Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 189, sau khi Thạch Hạo lao vào bên trong hồ hỗn độn thì ở một nơi khác, để cô mất đi chân thân, hắn lại cảm thấy vui sướng vô cùng. Còn Thạch Hạo, sau khi đi xuống hồ, hai con muỗi hỗn độn cấp bậc thiên thần cảnh đã ngay lập tức lao về phía anh ấy mà công kích. Thấy vậy, trong tay Thạch Hạo, nắp lò luyện đan mở ra, từ bên trong đó, một tia chớp xẹt qua đánh thẳng vào một con muỗi. Làm xong, cầm vạn linh đồ trong tay, đồng thời tay kia nắm lấy cổ phù, Thạch Hạo lại tiếp tục phóng ra công kích đánh về phía con muỗi. Nhưng mà tốc độ của muỗi hỗn độn quá nhanh, nháy mắt sau nó đã tránh né hết toàn bộ công kích của Thạch Hạo. Tuy nhiên, đang trong lúc giao chiến, cơ thể Thạch Hạo lại xuất hiện một đốm lửa đen bay ra lao về phía con muỗi kia. Thấy thế, con muỗi kia cũng liền bỏ chạy, điều này khiến Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc. Suy nghĩ một hồi, anh ấy liền đi sâu xuống dưới đáy hồ và xem thử. Bất chợt, khi đi tới điểm cuối, Thạch Hạo như đứng hình khi thấy trước mắt mình là một bộ xương khô khổng lồ của một con rồng. Chẳng những vậy, ở phía trước của bộ xương khô đó còn có thân thể của một người con gái đang tỏa ra hào quang nhàn nhạt. Giờ khắc đó, Thạch Hạo chỉ biết đứng nhìn chứ không dám lại gần, trong lòng dao động khó mà bình tĩnh được. Lúc này, một vài suy nghĩ cũng liền xuất hiện trong đầu Thạch Hạo. Đến khi suy nghĩ thông suốt, anh ấy cũng liền ngồi xuống, sau đó tiến hành hấp thu luồng ánh sáng nhàn nhạt tới từ người cô gái kia để tẩm bổ cho cơ thể mình. Và quả nhiên, thứ này vô cùng quý giá. Sau khi hấp thụ hết thứ này, luồng tinh khí thứ hai trên cơ thể Thạch Hạo rốt cuộc cũng đạt tới đại viên mãn, không thể mạnh hơn nữa, trừ khi tu ra luồng tinh khí thứ ba. Nghĩ đến đây, anh ấy cũng liều một phen chuẩn bị độ kiếp. Hít sâu một hơi, ngay sau đó Thạch Hạo cũng liền đi ra bên ngoài. Thế nhưng, ngay khi vừa từ dưới đáy hồ phóng lên, trên bầu trời đã có một đám người chờ sẵn. Sau đó, khi Thạch Hạo vừa hiện ra, một luồng tiên huyết cũng liền phóng ra, tạo thành những bông hoa bao vây nam nhân kia ở bên trong. Đối diện với bọn hắn, Thạch Hạo vung kiếm trong tay rồi chém thẳng ra một đạo ánh sáng vàng về phía trước đánh nát những bông hoa kia. Tuy vậy, trong lúc giao chiến chớp mắt vừa rồi, Thạch Hạo cũng bị thương nhẹ, còn đám người kia, bọn chúng rất nhanh đã lao tới. Đối diện với bọn hắn, lôi điện trên người Thạch Hạo mang theo ánh sáng vàng rực rỡ đã liền phóng ra rồi đập thẳng xuống mặt đất. Nhất thời, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát, toàn bộ đám tay chân mà Đế Côn phái tới đều bị đánh tan, tất cả bỏ mạng ở tại nơi này. Tuy nhiên, kẻ thù vẫn chưa hết. Ngay khi đám tay chân bỏ mạng thì ở phía xa, cái tên Mãng Nguyên đã liền xuất hiện. Nói vài lời võ mồm, lão ta cũng liền giương cung lên hướng về phía Thạch Hạo. Bên cạnh lão ta, một lão già của Minh tộc cùng Thiên Quốc cũng đồng thời xuất hiện rồi phóng ra công kích. Cứ như thế, hàng loạt đám người mạnh mẽ cùng tới đồng thời vây công Thạch Hạo. Đối diện với đám người này, Thạch Hạo gầm lên, kiếm thai cùng lôi điện trong tay tỏa sáng. Ngay sau đó, anh ấy phá đi từng đòn công kích. Có thể nói, cuộc chiến lúc này đã trở nên vô cùng khốc liệt, một mình Thạch Hạo chiến hết một đám người cấp bậc thiên thần cảnh. Vừa đánh, Thạch Hạo vừa gầm lên quát, tất cả các ngươi đừng mong rời khỏi chỗ này. Dứt lời, từng đòn công kích khủng bố trên người Thạch Hạo đã liền phóng ra, đánh về phía đám thiên thần đang bao vây mình. Tuy nhiên, công kích của Thạch Hạo vẫn chưa đủ sức lấy mạng đám người này. Bởi vậy, lại một lần nữa, anh ấy phải dụ đám muỗi kia ra một lần nữa. Đến khi từ mặt hồ phóng ra, đám muỗi đã ngay lập tức phóng về phía đám người thiên thần kia, rồi bu lấy cắn nuốt. Nhìn thấy cảnh tượng này, đám người kia giật mình cố gắng chống đỡ, bọn họ cũng không có cách nào tiêu diệt những thứ đáng sợ này. Nếu không phải đám muỗi này đã không còn thần trí, thì cả đám bọn họ có thể nguy hiểm tới tính mạng rồi. Cuối cùng phải rất lâu sau, đám thiên thần kia mới đuổi được những con muỗi kia đi. Sau đó, một tên gầm lên, một đạo ánh sáng xanh liền tỏa ra hơi thở mạnh mẽ, liền ập xuống người Thạch Hạo. Đối diện với nó, trên người Thạch Hạo ánh vàng mang theo lôi điện ngập tràn, kiếm thai trong tay cũng liền vung lên, hung hăng cùng tên kia va chạm. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích đánh vào, một vụ nổ cứ thế ầm ầm bạo phát, tên kia cũng bị thổ huyết rồi bị chém bay ngược lại. Đến đây, hắn ta rất tức giận. Tuy nhiên, chỉ trong tích tắc ngắn ngủi, sau đó bản thể của cái tên Đế Côn kia đã xuất hiện. Thế vậy, Thạch Hạo lạnh lùng quát, Đế Côn, ngươi cũng tới rồi sao? Lần trước chỉ là chân thân, hôm nay bản thể xuất hiện, ta sẽ diệt bản thể. Nghe vậy, Đế Côn quát lớn nói, dù là chân tiên chuyển thế cũng không cứu được ngươi này hôm nay đâu. Dứt lời, lão ta đột nhiên cười lớn. Đến đây thì hết tập 190 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.